Hello anh em, mọi người đang rất mong chờ được xem tiếp câu chuyện của Resident Evil đúng không nào? Do các sự kiện diễn ra tại thành phố Raccoon khá nhiều và đan xen nhau, cho nên nếu có chỗ nào Maximon kết nối còn lủng củng thì anh em thông cảm giùm nhé. Giờ thì hãy bật phụ đề lên và cùng Maximon tiếp tục nào. Quay lại hành trình đi tìm vaccine để cứu Jill của Carlos. Trong bệnh viện Raccoon gần đó, anh vinh hạnh được những con Hunter beta đón tiếp. So với đàn anh Hunter Alpha nguyên bản, lũ Hunter mới này có tốc độ phản ứng nhanh hơn. Ngoài ra, bộ móng vuốt sắc bén của chúng có thể cắt đôi cổ họng của con mồi một cách ngọt liệm không chút khó khăn nào. Sau khi được tạo ra bởi cơ sở nghiên cứu của Umbrella tại châu Âu, chúng được thả vào thành phố Raccoon để tham gia buổi party quỷ dữ này. Các nhà nghiên cứu sẽ theo dõi các chỉ số thực chiến của chúng trước khi quyết định có đưa vào sản xuất hàng loạt hay không. Vẻ ngoài của chúng không khác nhiều lắm so với bản Alpha, chỉ có phần đầu bị đột biến nhiều hơn. Với lợi thế tấn công từ xa, Carlos hit and run và nhanh chóng tiêu diệt được chúng trước khi di chuyển đến khu vực kế tiếp. Lúc này, Carlos rất ngạc nhiên khi phát hiện ra Nikolai thực chất vẫn còn sống. Nhưng đồng thời, anh cũng chứng kiến hắn ta giết chết Tyrell, một đồng đội khác trong UPCS. Biết rằng Carlos đã nhìn thấy những thứ không nên thấy, hắn đưa súng lên chuẩn bị giết luôn cả anh. Nhưng Tyrell vẫn còn sống. Anh ta vẫn kịp kích nổ quả bom trên người để kéo Nikolai chết chung. Nhưng tên cáo già này kịp thời nhảy ra ngoài cửa sổ để tránh vụ nổ. Carlos nén đau thương trước cái chết của người đồng đội. Anh đi sâu hơn và tìm được phòng thí nghiệm. Sau một hồi tìm hiểu, anh bắt đầu vận hành máy móc để tổng hợp điều chế ra vaccine. Nhưng cùng lúc này, một bọn quái vật khác bên trong các bình chứa đã phá kính và thoát ra ngoài. Như anh em đã biết, lũ Hunter được tạo ra bằng quy trình chung là kết hợp giữa trứng của con người và DNA của loài lưỡng cư cùng với T-Virus. Nhưng đối với những con Hunter Gamma này thì có khác một chút. Bọn này là sự kết hợp giữa trứng của loài lưỡng cư đã được thụ tinh với DNA của con người và T-Virus. Mặc dù vẫn còn trong quá trình thí nghiệm, chúng ta dễ dàng thấy rằng ngoại hình của chúng khác hẳn so với đám đàn anh, trông y hệt như những con ếch đứng bằng hai chân vậy. Khi đã có vaccine và quay trở ra, anh mới phát hiện ra cả tòa bệnh viện này sắp bị phá hủy bởi những khói thuốc nổ của hắn. Carlos vừa né tránh lũ Hunter vừa cố gắng chạy thoát thân. May mắn là anh kịp thời thoát ra khỏi bệnh viện trong tích tắc trước khi nó phát nổ. Khi quay về tòa tháp đồng hồ, Carlos lại đụng độ con quái vật điên rồ kia. Con này có bộ sống hơi bị dai đấy nhỉ. Trải qua nhiều lần chạm trán với Carlos và Jill, nó cũng bị tổn thương kha khá và ngoại hình có chút thay đổi so với ban đầu. Phần áo choàng bị đốt trụi để lộ ra phần trên cơ thể đã bị ăn mòn. Lúc này, nó không còn dùng cách chiến đấu thông thường hay vũ khí nữa, mà chuyển sang dùng xúc tu với tầm đánh xa hơn, nguy hiểm hơn. Sau khi xả đạn liên tục, Carlos tạm thời ngăn chặn được nó và rắp rút chạy đến nhà Nguyệt. Anh dùng vaccine vừa lấy được để cứu Jill. Carlos vô cùng vui mừng vì cuối cùng triệu chứng phơi nhiễm của Jill đã dừng lại. Lúc này, đồng hồ vừa mới sang ngày 1 tháng 10 chưa bao lâu, tức là Jill đã ngất được hơn một ngày rồi. Carlos cũng không quên cảnh báo Jill về sự hiện diện của Nikolai. Vì ban đầu họ nghĩ rằng hắn ta đã chết rồi. Bản thân anh cũng không rõ vì sao hắn ta vẫn còn sống sót đến tận bây giờ, cũng như mục đích của hắn ta là gì. Nhưng anh biết chắc rằng hắn ta là kẻ thù của chúng ta. Con người luôn trưởng thành rất nhanh trong nghịch cảnh. Sao nhiều chuyện xảy ra như thế này? Không ngạc nhiên khi Carlos biết được rằng mình nên tin tưởng ai hay đề phòng ai. Sau đó, họ tách nhau ra để tìm cách khác thoát ra khỏi thành phố đổ nát này. Thế là Jill đến công viên gần đó với hy vọng tìm ra con đường nào khác để thoát khỏi thành phố. Và rồi, cô tìm thấy một căn phòng bí mật bên trong nghĩa trang ở công viên Raccoon. Nơi này được sử dụng làm trạm radio liên lạc cho các nhân viên đặc biệt của tổ chức Umbrella. Sau khi đọc một tài liệu mật, Jill biết rằng Umbrella đã cử một vài người đến đây với vai trò giám sát viên để phân tích dữ liệu chiến đấu của các vũ khí sinh học, cũng như của con quái vật được tổ chức gửi đến thành phố tên là Nemesis T-Type.
chính là tên của con quái vật lở loét điên cuồng truy đuổi cô mấy ngày vừa qua. Về nguồn gốc của Nemesis thì trước hết, chúng ta phải nói tới con ký sinh trùng NE Alpha. Khi vật chủ bị phơi nhiễm T-Virus, cơ thể vật chủ sẽ chịu sự tổn thương nghiêm trọng, đặc biệt là bộ não. Vậy nên, chi nhánh châu Âu của Umbrella đã phát triển ra ký sinh trùng NE Alpha nhằm khắc phục tình trạng đó. Nó cũng giống như một loại vũ khí sinh học Biodub, nhưng thay vì có khả năng tấn công mạnh mẽ, nó đóng vai trò như một bộ não mới của vật chủ với trí thông minh cao và khả năng nhận thức nhạy bén. Trong dự án Nemesis, mục tiêu của đội nghiên cứu là phải tạo ra được vũ khí sinh học phù hợp để cung cấp cho quân đội Hoa Kỳ. Nhưng yếu tố quyết định việc có phù hợp hay không thì là dựa trên trí thông minh thay vì sức mạnh vật lý của chúng. Khi nói đến thí nghiệm đầu tiên trong dự án này, nếu anh em vẫn còn nhớ thì vào năm 1988, chính cô bé tội nghiệp Lisa Trevor đã bị đem ra làm vật chủ cho thí nghiệm NE Alpha. Tuy nhiên, cơ thể cô đã có sự phản ứng ngược lại. Thậm chí, cô còn tiêu diệt các NE Alpha và hòa lẫn DNA của nó với DNA của mình. Từ đó sinh ra một chủng virus mới và sau này được phát triển thành G-Virus. Rào cản lớn nhất của đội nghiên cứu lúc này đó là không có vật chủ nào có thể sống sót sau quá trình ký sinh. Mãi cho đến thí nghiệm thứ hai vào giữa năm 1998 của đội nghiên cứu châu Âu, họ quyết định cấy NE Alpha vào một con Tyrant T103. Kết quả là họ thành công tạo ra Nemesis T-Type như chúng ta đã thấy. Khi nghe tin đại dịch T-Virus đang hoành hành khắp thành phố Raccoon, Umbrella chi nhánh châu Âu liền nhanh chóng ship hàng Nemesis để thử nghiệm khả năng thực chiến của nó. Ngoài ra, tổ chức này vẫn cây cứu việc cái đặc vụ của Star đã tiêu diệt mẫu Tyrant T002, cũng như luôn tìm cách chia mũi vào công việc làm ăn của họ. Vậy nên, họ cho Nemesis ngắm nghía thật cẩn thận những tấm hình của 5 thành viên đội Star còn sống sót sau thảm họa ở dinh thự Spencer, gồm có Chris, Jill, Barry, Rebecca và Brad. Họ muốn xem nó có thể xác định được mục tiêu cần trừ khử trong nhiệm vụ này hay không. Cuối cùng, Nemesis không phụ sự kỳ vọng của những kẻ tạo ra nó. Trí thông minh của nó có thể phân biệt và nhận diện được các mục tiêu, thậm chí còn có thể phát âm từ Star khá rõ ràng. Ngoài ra, nó cũng sẽ tiêu diệt bất kỳ cái nào cản đường nó truy đuổi con mồi. Chưa dừng tại đó, tổ chức còn trang bị thêm cho Nemesis khẩu súng phóng tên lửa để kiểm tra khả năng sử dụng vũ khí của NE Alpha. Không chỉ vậy, các xúc tu trên người Nemesis cũng có thể lây nhiễm T-Virus khi đâm trực tiếp vào con mồi. Từ những khả năng trên, chúng ta thấy rằng sức mạnh thật sự của con Tyrant độc nhất vô nhị này kinh khủng đến cỡ nào. Quay lại với Jill. Sau khi biết được con quái vật đang săn lùng mình là thứ quái quỷ gì, cô thấy một đoạn thông báo nói về việc thành phố Raccoon sẽ bị phá hủy trong vòng vài tiếng nữa bằng tên lửa diệt hạch. Thời gian của Jill không còn nhiều. Khi chuẩn bị rời khỏi căn phòng bí mật, cô nghe thấy tiếng radio từ trụ sở Umbrella kêu gọi các giám sát viên rút lui khẩn cấp. Lúc này, Nikolai bỗng xuất hiện và Jill bắt đầu sâu chuỗi ra đầu đuôi mọi chuyện. Hắn ta chính là một trong những giám sát viên được Umbrella cử tới. Hắn đã âm thầm quan sát và ghi chép các tư liệu của lũ Biodub, từ những con Hunter Beta cho tới lũ Tyrant cục súc như Nemesis hay Thanatos. Đồng thời, tổ chức cũng đã biết về việc vaccine được âm thầm nghiên cứu bên trong bệnh viện Raccoon. Để tránh hậu họa về sau, Nikolai được lệnh phá hủy bệnh viện cũng như mọi tư liệu bên trong đó. Ngoài ra, có vẻ như con cáo già này đã sớm nhận ra Jill chính là một trong những mục tiêu quan trọng của Nemesis ngay khi vừa gặp mặt cô. Vậy nên, hắn quyết định giả chết để tách nhóm từ sớm, tránh việc con quái vật tưởng rằng hắn là đồng đội của cô và giết luôn hắn. Chưa kịp kết thúc cuộc đối thoại, Nikolai gấp rút chạy đi khi nhận ra con quái trùng khổng lồ tên là Ray Digger đang ở gần. Con trùng này được sinh ra từ cơ sở phân hủy chất thải B12A, hay còn gọi là nhà máy chết. Nơi này được lập ra để xử lý các chất thải hóa học trong lúc nghiên cứu virus của nội bộ Umbrella, và đồng thời cũng là một cách để phi tan các bằng chứng có thể chống lại Umbrella sau này. Tuy nhiên, việc nghiên cứu quy mô lớn và lượng chất thải ngày càng tăng đã khiến cho cơ sở bị quá tải. Hậu quả là lượng chất thải chưa qua xử lý bị rò rỉ vào lòng đất, khiến cho các sinh vật sống dưới tầng địa chất bị đột biến. Tệ hơn nữa, một số nhân viên đã biến đổi thành zombie, khiến cho cơ sở này bị cách ly và bỏ hoang. Lúc này, khi phải đối mặt với con quái trùng, Jill ngoan cường cố gắng vật lộn và thành công giết chết được nó. Sau đó, cô khám phá ra nhà máy chết bị bỏ hoang kia. Nữ thần may mắn vẫn chưa hoàn toàn bỏ rơi Jill. Cô gặp lại Carlos và biết rằng có một bãi đáp trong này với chiếc trực thăng đang chờ sẵn ở đó. Chỉ cần nó vẫn còn hoạt động thì họ có thể thoát ra khỏi thành phố này.
Bên trong cơ sở, cả hai chia nhau ra đi tìm đường tới bãi đáp. Sau đó, Jill bị chặn đường bởi những con Brainsucker. Đây là một hình thái khác của lũ côn trùng chân đốt bị lây nhiễm T-Virus. Chúng di chuyển khá giống với Trendymus, nhưng lũ này chơi dơ hơn vì có khả năng phun chất độc vào kẻ thù. Ngoài ra, còn một yếu tố khác giúp dễ dàng phân biệt hai loài này, đó là Brainsucker có hai cái đầu cạnh nhau, và đúng như cái tên, kẻ hút não. Thức ăn chính của chúng là bộ não của các nạn nhân xấu số. Sau khi xử lý gọn bọn này, trời sự đức khiến thế nào, cô lại vô tình đi vào phòng xử lý chất thải. Jill bị khóa ở bên trong cùng với fan cuồng Nemesis, trong khi quá trình phân hủy chất thải sắp được kích hoạt. Đây chắc là thử thách khó khăn nhất mà Jill từng phải đối mặt. Giờ thì cô có muốn chạy cũng không được. Thời gian thì đang đếm ngược, và trước mặt là một con quái vật kinh tởm đang vùng vẫy cái xúc tu để hãm hiếp cô. Cách duy nhất Jill có thể làm lúc này đó là đánh bại Nemesis càng nhanh càng tốt. Chợt nhớ rằng đây là phòng xử lý rác thải, cô khôn khéo lợi dụng cây ong dẫn axit. Jill nhanh chóng đục lỗ cho các ong dẫn, khiến cho dung dịch ăn mòn này phun thẳng vào Nemesis. Cơ thể nó nhanh chóng bị phá hoại nghiêm trọng và ngã gục ngay lập tức. Sau khi tìm được thể khóa phòng, Jill liền chạy ra ngoài trước khi quá trễ. Ngay khi cô vừa rời khỏi, hệ thống cửa hầm bí mật trong phòng bắt đầu mở rộng ra. Và rồi, toàn bộ cơ thể đang bốc khói của Nemesis rơi vào một hồ chứa axit đậm đặc. Vì là con quái vật fan cuồng thực sự đã chết. Jill cảm thấy nhẹ nhõm như vừa tháo được xiềng xích ở chân mình. Tuy nhiên, khi Jill tiến đến gần bãi đáp trực thăng, Nikolai đã sớm hơn cô một bước. Hắn chiếm lấy chiếc trực thăng để thoát ra khỏi đó. Lúc Carlos gặp lại Jill thì mọi thứ đã quá muộn. Nikolai đã bay đi mất. Nhưng Carlos không bỏ cuộc. Sau khi trải qua biết bao nhiêu thử thách và thành công sống sót đến tận giờ phút này, anh không chấp nhận sự chết ở đây. Lần này, đến lượt anh động viên Jill đừng bỏ cuộc. Hãy cùng nhau tìm cách khác để thoát thân. Bỗng, một tia hy vọng mong manh xuất hiện. Carlos bắt được tín hiệu liên lạc với một người nào đó. Người đàn ông này có vẻ quen biết Jill, nhưng tia hy vọng này mau chóng vụt tắt. Tuy Carlos đã cố gắng gửi đi tín hiệu vị trí của họ, nhưng không một ai hồi đáp. Vậy là cả hai tách ra để tìm phương án khác. Nơi kế tiếp Jill tìm đến là một bãi rác. Tại đây, một vụ thảm sát vừa xảy ra không bao lâu. Như anh em đã biết, thì tập đoàn Umbrella từng có một số cuộc giao dịch với quân đội Hoa Kỳ về các thành quả của tập đoàn. Tuy nhiên, khi tin tức về việc Birkin biến thành quái vật G truyền đến tay chính phủ, chính quyền trung ương biết rằng thành phố Raccoon này không thể cứu vãn được nữa. Vì vậy, họ chuyển sang bàn bạc phương án thu hồi G-Virus. Nhưng đây là một nhiệm vụ vô cùng nhạy cảm, bởi nếu như thực hiện quá rầm rộ, các phe cánh truyền thông sẽ đánh hơi ra được việc chính phủ liên quan đến các hoạt động vô nhân đạo của Umbrella. Vì thế, họ chỉ có thể điều động một đội quy mô nhỏ gọi là Delta Force. Nhóm đặc vụ chuyên nghiệp này từng hoàn thành vô số nhiệm vụ có độ khó cao như giải cứu con tin, chống khủng bố hay do thám các mục tiêu đặc biệt. Họ được trang bị một khẩu súng thần công gọi là Paracelsus để chống lại G trong trường hợp phải đối đầu trực diện. Tuy nhiên, thay vì đi thẳng đến Nest, đội đặc nhiệm chuyên nghiệp Delta Force đã đi nhằm đến bãi rác tại nhà máy chết. Biết được sự xuất hiện của Delta Force, Umbrella dĩ nhiên đáp trả quyết liệt. Sergei Vladimir liền thả 6 con Tyrant T-103 vào thành phố Raccoon. 5 tên trong số đó có nhiệm vụ phục kích và tiêu diệt đội này, trong khi tên còn lại được giao nhiệm vụ xin sòi cao cấp hơn. Nhưng đó là nhiệm vụ gì thì chúng ta sẽ được biết trong tập sau nhé. Tuy Delta Force thành công tiêu diệt cả 5 con T-103, nhưng toàn bộ thành viên của nhóm cũng hy sinh anh dũng tại bãi rác này. Tình cờ thay, Jill từng được tham gia huấn luyện cùng với họ về nghiệp vụ xử lý bom. Nhưng số phận thật trớ trêu, cô lại tái ngộ những người bạn cũ trong tình cảnh âm dương cách biệt này. Lúc này, cô đụng độ Nemesis một lần nữa. Cơ thể vật chủ T-103 hiện giờ chỉ còn là một đống thịt bầy nhầy. Mặc cho T-Virus có thể phục hồi mạnh mẽ như thế nào, việc rơi vào hồ axit cũng quá sức đối với nó. Nhưng kỳ tích lại bất ngờ xảy ra. Ký sinh trùng Eni Alpha đã hấp thụ xác của một con T-103 bị Delta Force giết trước đó. Nó gộp tấm thịt bay nhây lại thành một. Nhờ vào sự bổ sung một lượng lớn T-Virus, Nemesis đã hồi sinh, trở thành một con quái vật to lớn nhầy nhụa và gớm ghiếc gấp bội phần. Jill di chuyển khéo léo trong căn hầm chật hẹp, cố gắng câu giờ cho khẩu đại pháo Paracelsus trong phòng nạp đủ năng lượng. Từng giây từng phút trôi qua,
cứ ngỡ như cả giờ đồng hồ. Và rồi, khẩu đại pháo đã sẵn sàng. Chiêu thẳng tay thiêu cháy con quái vật khốn khiếp đó. Cô quan sát Nemesis. Lúc này chỉ còn là một mẫu thịt đang thoi thóp, nhưng vẫn kiên trì đuổi theo cô. Đây có lẽ là ưu điểm duy nhất khiến cô phải khâm phục tên fan cuồng này. Nó không bao giờ biết từ bỏ. Mày muốn star đúng không? Tao cho mày star. Vừa dứt lời, chiêu cho nó ăn một viên đạn kết liễu từ khẩu súng Magnum. Lần này, fan cuồng Nemesis đã thực sự bay màu dưới tay idol chiêu. Sau đó, cô và Carlos thoát ra khỏi nhà Mỹ chết. Nhưng họ không còn biết phải làm gì để có thể thoát ra khỏi đây trước khi tên lửa phá hủy thành phố vào lúc mặt trời mọc. Suy nghĩ bỏ cuộc đã xuất hiện trong đầu Jill. Dù cho cô đã vượt qua biết bao nhiêu thử thách để sinh tồn, thậm chí còn đánh bại được Nemesis, vậy mà bây giờ cô đành phải buông xuôi. Nhưng dù sao, cái chết cũng không đáng sợ như cô từng nghĩ. Chỉ là nó bùng một phát rồi mọi thứ sẽ biến mất. Còn không đáng sợ bằng những gì cô đã phải đối mặt suốt những ngày qua. Bất ngờ, một chiếc trực thăng bỗng hạ cánh và giải cứu họ. Phi công không phải ai xa lạ mà chính là Barry Burton, ông bạn đồng nghiệp của Jill. Hóa ra, anh chính là người đã bắt được tín hiệu liên lạc của Carlos lúc nãy. Nhưng do tín hiệu quá yếu, anh đã không thể đáp lại sau khi nhận được thông tin về địa điểm. Lẽ ra lúc này, Barry đang ở châu Âu cùng với Chris. Nhưng sau khi đưa vợ con mình sang Canada để tránh việc họ bị uy hiếp bởi Umbrella như lúc trước, anh nghe được thông tin về sự hỗn loạn ở thành phố Raccoon. Anh nhớ rằng cô bạn Jill vẫn còn đang kẹt tại đó. Biết rằng cô bạn thân của mình đang gặp nguy hiểm, anh nhanh chóng lấy trực thăng đến hỗ trợ cô. Và khi bình minh ló dạng, chính phủ Hoa Kỳ đã bấm nút khai hỏa một quả tên lửa để phá hủy toàn bộ thành phố Raccoon. Nhưng trước khi quả tên lửa phát nổ, vào rạng sáng ngày 1 tháng 10 năm 1998, đội trưởng Rogers của đội USS thứ hai vốn đang ngầm phản bội lại tổ chức. Hắn định vận chuyển một con BOW vừa chở được ra khỏi Raccoon. Nhưng tại nơi trực thăng thoát hiểm chờ sẵn, một trong những nhân viên của Umbrella là chị Linda Baldwin năng nặc đổ quay lại trung tâm nghiên cứu để lấy một loại thuốc kháng virus có thể ngăn chặn sự lây nhiễm của T-virus. Rogers chấp nhận cho chị thời gian quay lại, nhưng anh ta sẽ ở lại đây bởi vì anh có một kiện hàng quý báu không được rời khỏi tầm mắt. Sau đó, chị Linda gặp được thợ sửa ống nước David King vừa cứu thoát Carter, một nhà nghiên cứu khác, đồng thời là đồng nghiệp thân thiết của Linda, thoát khỏi con zombie. Chị Linda và Carter đã lấy được mẫu thuốc. Tuy nhiên, hệ thống an ninh của cơ sở được kích hoạt khi một cánh cửa bị khóa lại vì lũ Hunter A vừa được thả ra. Để chống lại chúng, Carter sử dụng chiêu lấy độc trị độc. Anh thả con Tyrant A để xử lý đám Hunter. Con Tyrant này là thành phẩm của một nhánh nhỏ trong việc nghiên cứu Tyrant. Khác với các dòng Tyrant trước, tên này được cải tiến nên có khả năng kiểm soát tốt hơn. Thay rõ nhất là sau khi được Carter lập trình lại, nó đã tiêu diệt gọn đám quái vật đang náo loạn ngoài kia. Nhưng các sinh vật BOW không phải là một món đồ chơi dễ điều khiển như vậy. Chúng là những vũ khí giết người, và một khi đã chơi với lửa thì cần phải cẩn thận hậu quả. Trong lúc Carter không để ý, anh bị con Tyrant A quay sang tấm phát chết luôn. Còn chị Linda thì bị rơi xuống cống ngầm bên dưới. Mặc dù Linda đã xoay sở quay lại mặt đất, chị bị trưởng nhóm UBCS là Anon, người đang nhận lệnh trừ khử Rogers vì tội phản bội và thu hồi lại kiện hàng bị đánh cắp, nhìn thấy từ trên nóc một tòa nhà đằng xa. Hắn tưởng nhầm chị là zombie nên liền bắn khiến chị bị thương. Mặt khác, Rogers do chờ đã lâu nhưng vẫn chưa thấy chị quay lại nên đã chuẩn bị khởi động máy bay để bỏ trốn một mình. Tuy nhiên khi vừa cất cánh, một tên trong đội của Anon đã bắn tên lửa thẳng vào hắn. Mặc dù kịp tránh khỏi cái chết trong gang tấc, thùng hàng BOW của hắn ta bị rơi xuống bên dưới. Tuy vô cùng tiếc nuối, nhưng hắn cũng không thể nán lại lâu. Hắn ta đành mặc kệ thùng hàng, điều khiển trực thăng thoát ra khỏi thành phố để cứu cái mạng của mình. Và cuộc thảm sát lúc này mới thực sự bắt đầu. Một sinh vật được gọi là Nix được giấu bên trong kiện hàng đã thức tỉnh. Nó bắt đầu tung ra các xúc tu, giết sạch toàn bộ đội UBCS gần đó và hút thi thể của họ thành một phần cánh tay phải của nó.
Không lâu sau, ngay cả con Tyrena cũng không thoát khỏi số phận trở thành bữa ăn cho con quái vật nhầy nhụa to lớn kia. Còn David, sau khi tìm thấy chị Linda, họ đã chạm chém với Nick. Nhờ hỏa lực mạnh mẽ từ khẩu shotgun, họ thành công tiêu diệt được nó. Sau đó, họ tìm được một chiếc xe tải và rời khỏi thành phố kinh hoàng này trước khi nó nổ tung. Nhưng liệu con ác mộng tại thành phố này đã thật sự chấm dứt hay chưa? Sự sống có vẻ như đã vụt tắt tại đây. Nhưng liệu lũ quái vật kinh hoàng có dễ dàng bị tận diệt như vậy? Đừng quên rằng vũ khí sinh học được tạo ra có khả năng thích nghi và tồn tại kể cả trong môi trường khắc nghiệt nhất. Và cuối cùng, liệu thành phố Raccoon có thể tái thiết lại không? Hay sẽ mãi mãi chỉ là một vùng đất chết? Trước khi kết thúc video này thì như đã hứa, Maximon sẽ có một phần bonus nhỏ cho anh em. Maximon sẽ so sánh một số thay đổi giữa phiên bản 1999 và remake 2020. Hãy tích cực lẫn tiêu cực nhé. Ngoài ra, có một số nhận xét chỉ là ý kiến cá nhân của mình, nên hoan nghênh mọi người thảo luận và góp ý thêm nhé. Nói sơ qua về ưu điểm thì đầu tiên chính là dòng thời gian. Các mốc thời gian được hiện rõ ràng và tần suất nhiều hơn trong quá trình chơi. Việc này giúp cho người chơi dễ dàng nắm rõ thời điểm các sự kiện xảy ra, đồng thời cũng tránh được lỗi dòng thời gian mơ hồ như ở phiên bản cũ. Nội tâm và tính cách của anh chàng Carlos cũng được xây dựng có chiều sâu hơn. Bên cạnh tạo hình bụi bặm và men lì hơn phiên bản cũ, các câu thoại của Carlos thể hiện rõ cảm xúc của anh khi thả thính cô nàng Jill, quan hệ gần gũi với anh và người đồng đội Tyrell, hay phản ứng khi anh nhận ra mình đang cứu lừa từ Umbrella khi tham gia chiến dịch này. Đặc biệt hơn, nếu như ở bản 1999, hình tượng Carlos chỉ đơn thuần là một đặc vụ UBCS chính trực và chiến đấu vì chính nghĩa, thì ở bản 2020 này, Carlos bắt đầu biết cà khịa và đã xoáy khá nhiều. Những câu thoại tấu hài và thả thính của anh giúp không khí căng thẳng ở địa ngục Raccoon dịu đi phần nào. Yeah. Welcome, Leon. Bet you had a kick-ass first day. Ngoài ra, bên cạnh tạo hình ngầu như trái bầu của mình, các xúc tu của Phanco Nemesis thể hiện chức năng của mình rõ hơn phiên bản cũ. Nó có thể lây nhiễm trực tiếp virus vào người nạn nhân để tạo ra một loài zombie mới dưới quyền điều khiển của nó. Lũ này thì mình không biết phải tả thế nào, nhưng mấy sợi xúc tu trên đầu của nó có thể tấn công từ xa nên khó chịu hơn nhiều so với lũ zombie truyền thống. Còn về nhân vật chính của chúng ta, tạo hình của Jill tuy hơi khác lạ so với các tạo hình trước đây. Thậm chí bộ trang phục sexy ngày xưa của cô cũng bị thay đổi. Nhưng ít ra, tạo hình này vẫn thể hiện được sự sắc sảo và mạnh mẽ của cô nàng siêu đặc vụ được yêu thích nhất dòng game. Tuy vậy, những ưu điểm nhỏ nhoi đó không thể nào bù đắp cho những sai lầm và thiếu sót trong phiên bản này của Capcom. Bản remake đã lược bỏ khá nhiều loại quái vật, chẳng hạn như lũ Brainsucker, nhện, quạ và bé sâu Braindigger. Nhiều địa điểm quan trọng cũng bị đơn giản hóa một cách cẩu thả, thậm chí có chỗ còn biến mất luôn. Ví dụ như bệnh viện Raccoon, nơi Carlos chứng kiến tội ác của Nikolai. Công viên và nghĩa trang cũng biến mất, khiến cho trận đấu nảy lửa giữa Jill và bé sâu cũng không còn. Vốn dĩ, Braindigger là con boss kế cuối khá hoành tráng trong tựa game này. Với những ai từng chơi qua phiên bản cũ, chắc hẳn anh em phải tốn không ít công sức mới vượt qua được nó. Việc xóa bỏ bé sâu khiến cho game giảm đi tính đa dạng về số lượng quái vật, và chỉ còn tập trung vào con boss chính là Nemesis. Bộ đôi của chúng ta cũng không được vào bên trong tòa tháp đồng hồ, vậy nên chúng ta cũng bị lược bỏ pha tác xéo quay hàm của Jill dành cho Carlos, cũng như mất đi pha Nemesis băng nổ trực thăng, khiến cho cô nàng Jill như rơi vào hố sâu tuyệt vọng. Finally over. Một số địa điểm khác như sở cảnh sát thì làm khá sơ sài. Nếu anh em đã theo dõi 2 tập vừa qua của Maximon thì sẽ hiểu rằng đó là những nơi thổi hồn cho hành trình sinh tồn của bộ đôi. Cuối cùng, bản remake bỏ đi chức năng cho người chơi lựa chọn quyết định. Do đó, chúng ta chỉ còn một kết thúc duy nhất. Ngoài ra, chính Carlos sẽ là phi công lái máy bay chỉ da đưa Jill ra khỏi Raccoon. Chúng ta lại mất thêm cảnh anh hùng cứu mỹ nhân của anh chàng Barry. Nếu anh em đã theo dõi series này từ những tập đầu tiên, vậy thì anh em chắc cũng hiểu, tuy Barry không có nhiều đức diễn, nhưng anh ta cũng là một trong những nhân vật nòng cốt,
và để lại khá nhiều cảm xúc cho người chơi. Ngoài ra, phân cảnh này cũng giúp chúng ta thấy được sự gắn bó và quan tâm giữa các thành viên của Star, một chi tiết thường xuyên bị Capcom bỏ quên trong những phần game sau này. Thực ra vẫn còn nhiều sự thay đổi khác nữa, nhưng Maximon sẽ để anh em tự khám phá thêm để có thể đánh giá khách quan nhất về bản remake này. Bên cạnh đó, câu chuyện về thành phố Raccoon này chưa kết thúc. Ngoài Conan Chill, liệu còn có ai khác đang cố gắng tìm cách thoát khỏi thành phố địa ngục này hay không? Mọi thứ sẽ được giải đáp trong tập sau nhé. Anh em đừng quên like và subscribe cho Maximon để xem video sớm nhất. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.